Chị bán em 2 phần bánh cuốn gà kiểu Bắc Kinh. Ok nhé. Giá thế nào ạ? 14 tệ 2 cái. Ok à. Đang quét sốt gì vậy chị? Sốt tương tươi. À, sốt tương tươi. Rau sống. Đây là rau gì vậy chị? Rau xà lách. Cho vào trong ăn để giải ngấy. Gà tầm bột chiên giòn giòn cực kỳ thơm.